mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh YouTube của Noli. Trong bài học ngày hôm nay, Noli sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để chúng ta móc mũi ngôi sao nhé. Đầu tiên các bạn cần chuẩn bị cho Noli một cuộn len sợi và một cây kim móc. Tiếp theo các bạn sẽ gây cho Noli một chuỗi gồm 16 mũi móc xích. Cách tạo mũi móc xích như sau. Các bạn sẽ cầm đầu ngắn của sợi len ở phía tay cầm kim móc, đầu nối liền với cuộn len ở phía tay còn lại. Chúng ta sẽ xoay một vòng như thế này. Sau đó thì quấn len qua tay, giữ lại bởi ngón tay giữa và ngón tay cái. Các bạn sẽ đâm kim vào vòng tròn. Sau đó chúng ta sẽ lấy len qua. Như vậy là các bạn đã thực hiện được nút thắt đầu tiên. Bây giờ chúng ta sẽ lên làm 16 mũi móc xích. Sau khi đã móc xong một chuỗi gồm 16 mũi móc xích, các bạn sẽ đâm kim ngược trở lại chân mũi. Chúng ta sẽ đâm vào chân đầu tiên này, kéo lên, đâm vào chân tiếp theo. Chúng ta sẽ đâm 5 lần như thế này để ở trên kim xuất hiện là 6 vòng tròn. Khi mà ở trên kim đã có 6 vòng tròn, các bạn sẽ lấy len và đi qua cả 6 vòng tròn ấy. Rồi trượt mũi. Tiếp theo, các bạn sẽ đâm vào chính vòng tròn mà chúng ta vừa trượt mũi này. Lấy lên một vòng tròn. Tiếp theo ở cạnh ngắm ngang một vòng tròn nữa. Ở ngay tại chân này này. 3 này. 4 5. Chúng ta sẽ lấy lên 5 lần thì các bạn sẽ xuất hiện được là 6 vòng tròn ở trên kim. Các bạn lấy lên và đi qua cả 6 vòng tròn, trượt mũi để khép họa tiết lại. Tương tự như vậy, các bạn sẽ thực hiện các mũi cho đến cuối hàng. Tới cuối hàng, các bạn sẽ móc thêm cho mình một mũi nửa kép. Chúng ta lấy len, đâm vào chân móc, kéo lên, đi qua cả 3 vòng tròn trên kim. Bây giờ các bạn đã kết thúc được hàng đầu tiên. Ở hàng thứ hai, các bạn sẽ lên cho mình là 2 mũi móc xích. Sau đó chúng ta quay sản phẩm lại. Ở mỗi khoảng trống, các bạn sẽ móc là 2 mũi đơn. Cứ cách một cái dây nằm ngang qua như thế này thì chính là một cái khoảng trống hình tròn. Cách một cái đoạn dây nằm ngang thì lại có một cái khoảng trống hình tròn như thế này. Các bạn cứ móc mỗi một
khoảng trống hình tròn chúng ta sẽ móc là 2 mũi đơn cho tới hết hàng. Tới cuối hàng các bạn vẫn cần phải thực hiện thêm một mũi đơn nữa là chúng ta mới kết thúc được hàng. Đây chính là mặt trái của mũi ngôi sao. Còn mặt phải của mũi ngôi sao thì bây giờ các bạn sẽ lên cho mình là 3 mũi móc xích. Chúng ta quay sản phẩm lại. Và đây chính là mặt phải của mũi ngôi sao. Mũi ngôi sao thì được tạo thành từ 2 hàng kết hợp lại với nhau, tạo nên được họa tiết vòng cung như thế này. Họa tiết này thì thường hay được sử dụng khi mà các bạn móc phần túi xách ra được cái họa tiết rất là đẹp. Bây giờ mình sẽ thực hiện cho các bạn tiếp tục hàng thứ hai để các bạn dễ dàng quan sát hơn. Sau khi đã tạo thêm được 3 mũi móc xích, các bạn sẽ đâm kim vào mũi móc xích thứ hai tính từ kim móc. Chúng ta sẽ lấy lên một vòng tròn, tiếp tục lấy lên một vòng tròn nữa. Ở chân của mũi móc các bạn sẽ móc một vòng tròn. Hai chân kết tiếp theo chúng ta cũng lấy lên và kéo lên. Khi đạt được ở trên kim 6 vòng tròn, các bạn sẽ lấy lên và đi qua cả 6 vòng tròn đó. Khóa lại bằng một mũi trượt. Tại phần khoảng trống đầu tiên, các bạn sẽ lấy lên và kéo lên. Cạnh các bạn móc một chân, cạnh các bạn móc một mũi. Ở phần chân của mũi móc, chúng ta sẽ móc một mũi nữa. Hai chân tiếp theo các bạn cũng đâm kim vào và lấy lên. Đi qua cả 6 vòng tròn trên kim và khóa lại. Mũi cuối cùng các bạn sẽ lấy lên và móc cho mình là một mũi nửa kép. Lên 2 mũi móc xích, quay sản phẩm lại, móc vào khoảng trống 2 mũi đơn. Khoảng trống tiếp theo, là cái vòng tròn này nhé. Cuối cùng các bạn sẽ móc một mũi đơn là chúng ta sẽ kết thúc được họa tiết hình ngôi sao. Lên một mũi để khóa. Đây chính là mặt trước của sản phẩm này. Đây là mặt sau của sản phẩm thì nhìn nó sẽ không ra được cái họa tiết gì cả. Nếu như mà tiếp tục phát triển lên thì các bạn có thể là lựa chọn hai cách để chúng ta sẽ móc hàng thứ hai. Hàng thứ nhất thì chúng ta móc giống nhau. Nhưng mà ở đây là hàng thứ hai thì mình hướng dẫn là các bạn móc mũi đơn, 2 mũi đơn vào một chân. 2 mũi đơn vào một chân. Còn ở đây theo họa tiết này thì mình đã sử dụng là 2 mũi nửa kép móc vào một chân. Thì khi mà xong họa tiết thì nó sẽ có một cái đường gân như thế này, nó nổi lên trên bề mặt sản phẩm. Tùy vào sở thích mà các bạn sẽ lựa chọn là chúng ta sẽ móc mũi đơn hoặc là mũi nửa kép. Noli chúc các bạn thành công nhé.
Đừng quên ấn like và subscribe kênh YouTube của Noli Handmade. Bấm vào biểu tượng quả chuông để là người sớm nhất xem được video mới nhất của Noli. Bye!